Hello, hello, bonjour, bonjour. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Thi Thu YouTube channel. Với những bạn chưa biết thì mình là Phương Thi Thu. Hiện tại thì mình đang sống tại châu Âu và làm việc trong ngành thời trang. Nếu bạn yêu thích thời trang và luôn tò mò về cuộc sống trời Âu thì hãy đăng ký kênh của mình ngay nhé. Mình nói thế thôi nhưng mà mình biết là có rất nhiều bạn theo dõi kênh của mình nhưng mà lại không chịu bấm đăng ký. Cho nên là mình cũng hơi có tí buồn một tí xíu. Có rất nhiều bạn theo dõi kênh của mình nhưng mà lại không chịu bấm đăng ký. Nhưng thôi không sao, đấy là tùy các bạn thôi. Nếu các bạn thích đăng ký thì các bạn cứ đăng ký. Nhưng mà nếu các bạn đăng ký thì mình sẽ thấy vui hơn. Còn video ngày hôm nay thì có một sự tham gia của một nhân vật khá là đặc biệt. Đó chính là đây chính là Hoa Peony. Nhân vật này đặc biệt đến nỗi mà mình phải mời vào video của mình. Các bạn biết lý do vì sao không? Vì nó siêu đắt. Đây là một loài hoa sang chảnh, các bạn có biết không? Trời ơi là trời. Một cái bông hoa này là 5 euro tiền Pháp. Tức là mà đây là 5 euro là mua ở ngoài chợ nhá, rẻ tiền nhá. Chứ còn vào trong tiệm chắc là đắt hơn rất là nhiều. Còn ở Việt Nam thì một bông này có giá đến khoảng tầm 300 ngàn. Và nó còn phân biệt theo màu nữa cơ. Ví dụ như là cái màu trắng hồng như thế này thì sẽ đắt hơn là cái màu đỏ. Mà các bạn có biết không, vừa mua về nhà, cắm vào lọ, đi ra ngoài uống bia 3 tiếng đồng hồ về sau nở toe hết. Thề là không nhận ra luôn. Về thấy nó to bự chả bá như này luôn. Eo ơi, sót tiền kinh khủng. Eo ơi, tưởng tượng không, mỗi một tí xíu thôi mà vừa đắt tiền mà lại chẳng chơi được lâu. Bây giờ là đúng 48 tiếng, có nghĩa là tẹo nữa thôi là nó rơi hết cánh xuống là thôi, coi như là hết. Đấy các bạn ạ, hoa nó cũng có cái loại sang chảnh của hoa cơ, mệt mỏi lắm. Còn video ngày hôm nay chắc chắn là không dành để nói về hoa Peony rồi. Tuy nhiên là cũng muốn em nó lên sóng một tí cho nó đỡ tiếc tiền ấy, mọi người hiểu không? Thì cách đây 2 tuần hay là 10 ngày ấy, thì Thi Thu có coi cái phân tích của kênh ấy, thì mình thấy rằng là đến 70% là các bạn nam theo dõi video của mình. Nhưng mà đến ngày hôm nay thì thấy con số nó bắt đầu các bạn nữ nhiều hơn. Bây giờ là 45% các bạn nữ và 55% là các bạn nam. Thì mình thấy rằng là các bạn nam theo dõi mình khá là chuyên cần, cho nên là mình gửi một lời cảm ơn đến các bạn. Và chắc chắn một điều rằng là cái video sắp tới sẽ dành tặng cho tất cả các bạn nam đã luôn ủng hộ và luôn theo dõi Thi Thu trong thời gian qua. Thì các bạn cũng biết rằng là cái thời gian vừa qua là một cái thời gian khó khăn cho tất cả loài người. Ai cũng sẽ gặp khó khăn với cái dịch Covid vừa rồi. Nhưng mà đối với Thi Thu thì nói chung Thi Thu đã kêu gào khá nhiều trên tất cả các cái mạng xã hội, từ Instagram đến Facebook rồi. Nhưng mà hôm nay cũng tiện thể chia sẻ thật với các bạn rằng là Thi Thu đã gặp rất nhiều khó khăn vì cái dịch Covid này đã cancel rất nhiều event của Thi Thu, cho nên cái công việc của mình nó bị gián đoạn một cách trầm trọng luôn. Thì cuộc sống của con người nó ngoài cái việc kiếm tiền ra, có ngoài cái việc lao động ra thì nó còn có một cái thứ cực kỳ quan trọng, đấy chính là sáng tạo và cảm thấy có ích cho cuộc sống. Thì có một điều thì tôi cảm thấy mình rất là may mắn, đó chính là cái sự ủng hộ của các bạn trong cái thời gian qua. Nói thật ra là thời gian qua, 2 tháng vừa qua thì đúng là có lẽ chính các bạn là người đã giúp cho Thi Thu cảm thấy mình có ích cho xã hội hơn khi mà những cái video của Thi Thu được các bạn đón nhận nhiệt tình đến như vậy. Thì có thể là những cái video của mình làm đó, mình nói trước rồi là mình làm hoàn toàn vì cái kinh nghiệm bản thân của mình. Cái công việc, trong cái công việc của mình thì mình biết gì mình nói đấy, mình chia sẻ với các bạn. Và tất nhiên là nó có thể nó sẽ không kiểu như là một cái giáo án, giáo trình, bởi vì mình không phải là cô giáo. Mặc dù là mình đã từng đi dạy học, nhưng mà làm một cái video thì nó hoàn toàn khác. Và có thể là những cái ý của mình nó chưa được sắp xếp một cách rõ ràng, thì mình cũng rất mong được cái sự thông cảm của các bạn. Và mình rất cảm ơn các bạn đã đóng góp nhiều ý kiến cho mình trong thời gian qua. Một trong những comment mà mình thấy khá là thú vị mà mình đã đọc được gần đây, đấy là: chị ơi, vậy thì những cái bạn mà fashionista thì ảnh hưởng như thế nào đến cái nền công nghiệp thời trang? Thì đây là một cái câu hỏi cực kỳ hay. Bởi vì sao? Bởi vì cái cụm từ fashionista ấy, nó có vẻ như là chưa được hiểu đúng nghĩa của nó. Mình đọc khá nhiều những cái bài báo ở Việt Nam, thấy ai cũng giật tít là fashionista này, fashionista nọ. Đầu tiên thì cái từ fashionista ấy thì nó là từ ghép của hai cụm từ fashion và ista. Thì cái từ fashion, tiếng Anh là fashion ấy, thì nó là chỉ những cái người làm việc trong ngành thời trang. Còn từ ista ấy thì nó thực sự bản chất của nó, nếu như mình không nhầm thì nó là tiếng Tây Ban Nha, là chỉ dành cho cái từ người.
con gái thì là Ista mà con trai thì là Isto. Đấy, nếu mình không nhầm là như vậy. Trước mình còn nhầm lẫn nói với cả tiếng Ý thì nói chung là tiếng Tây Ban Nha, tiếng Ý thôi mình không biết thì coi như giống nhau đi, không sao hết. Nhưng mà cái từ đấy nó chỉ dành để chỉ những người làm việc trong ngành thời trang, những người mà người ta gọi là surrounding bởi cái ngành công nghiệp thời trang này thôi. Thì cái từ này nó được xuất hiện năm 1993 trong một cuốn sách viết về một supermodel tên là Gia Karenji. Sau đó 6 năm sau thì cái từ này được chính thức đưa vào những cuốn từ điển và là những cái cụm từ vựng thông thường mà được sử dụng rất là nhiều sau đó. Đến thời kỳ mà mạng xã hội với cả cái internet bùng nổ ra ấy thì cái từ này được sử dụng nhiều hơn nữa, và thậm chí bây giờ trở thành một cái hashtag cực kỳ là phổ biến ở trên Instagram. Thì đúng rằng là sau này thì cái từ fashionista nó được phát triển rộng hơn, đó chính là những cái người mà người ta làm việc trong ngành thời trang hoặc là những người mà người ta gây dựng những cái xu thế mới. Thì đặc điểm của những người fashionista này ấy thì là họ chính là những stylist của bản thân họ. Thế cho nên là một cái nhân vật nào đó post một cái bộ hình lên và có một cái danh xưng rằng là fashionista nhưng mà ở dưới lại có từ là styled by someone thì thôi, đấy không phải là fashionista các bạn ạ. Bởi vì thực ra cái bản chất của một người fashionista hay là một người fashionista thì là một người mà người ta có một cái gu ăn mặc cực kỳ đặc biệt, và người ta dám thử, dám làm, và cái chuyện ăn mặc, cái chuyện thời trang, phối trang phục đối với người ta nó giống như là một cái hơi thở. Và thậm chí người ta không quan tâm là người khác nghĩ gì về mình, bởi vì người ta dám mà, người ta thực sự chấp nhận với who they are. Ở trên thế giới thì có một cái nhân vật cực kỳ đặc biệt mà có thể nói là một cái icon của mọi thời đại về thời trang, đó chính là Iris Apfel. Thì đây là một cái người phụ nữ, có thể nói là một người thanh niên có mái tóc bạc nhưng mà có một tâm hồn thời trang cực kỳ trẻ trung. Thì cái gu ăn mặc của bà ấy là đúng là kiểu như là đáng ngưỡng mộ rồi. Hay là có rất nhiều những cái người làm trong ngành thời trang, ví dụ như là Gigi Hadid hay là Bella hay là Kendall. Tất cả những người này thực sự bản thân họ làm việc trong ngành thời trang, họ đã là một fashionista rồi. Ngoài thêm đó, đấy chính là cái phong cách ăn mặc của họ và cái hình thể của họ, cùng với cả cái những cái sản phẩm mà họ quảng cáo cho thì họ ảnh hưởng rất nhiều đến cái công chúng về cái việc định hình về phong cách. Nếu mà các bạn để ý, tất cả những người làm việc trong ngành thời trang đều có một cái gu riêng của họ. Có thể là xấu đối với các bạn, nhưng mà hoặc là có thể là rất đẹp đi, nhưng mà đấy là cái gu riêng của họ. Họ nhìn và họ sử dụng hoặc là phối đồ một cách rất là khác biệt so với những người khác. Và thực ra đấy là có thể là nó trở thành một cái kiểu như là định kiến rồi. Cứ là ai làm việc trong ngành thời trang thì trông cũng ăn mặc lạ, rồi có thể gọi là đẹp, có thể là không vừa mắt thì gọi là nhìn trông lạ lạ đấy. Trông nó lịch sự hơn một chút. Và tất nhiên là những cái fashionista này có ảnh hưởng rất lớn đối với cái gu thẩm mỹ của người tiêu dùng, và có một phần nào đó có thể nói là giúp những người tiêu dùng định hướng trong cách mua sản phẩm của mình. Mình sẽ không đi sâu phân tích vào những cái bạn mà nổi lên nhờ mạng xã hội, YouTube hay là Instagram, bởi vì mình đang muốn nói đến cái nguồn gốc của nó, và thực sự mình đang nói về cái nền công nghiệp thời trang itself, chứ không phải là những cái gì các bạn thấy ở trên mạng xã hội các bạn nhé. Ở trên thế giới thì bây giờ mà liệt kê những cái bạn fashionista thì nó có mà vô vàn kể, tại vì bản thân mình cũng không biết hết được. Chỉ có thể là thỉnh thoảng thấy thì đẹp, click vào thì biết tên bạn ấy xong rồi ngày hôm sau quên. Nhưng mà ở Việt Nam thì mình nghĩ rằng là Hoàng Cu là một nhân vật có thể nói là đối với mình là thực sự có máu fashionista thực sự. Ngoài ra thì mình thích cái phong cách của anh Võ Công Khanh và anh Trương Thanh Long. Anh Trương Thanh Long mặc đồ siêu đẹp. Chắc bởi vì người anh đẹp sẵn rồi nên mặc đồ khá là đẹp. Có anh Dũng Yuko nữa thì cũng là một người phối đồ khá là chất luôn, và mình nhìn cái là mình biết ngay là người ta có gu và trong đầu người ta có cái gì đấy về thời trang. Một trong những fashionista đời đầu phải nhắc đến tên của Trương Thanh Trúc. Chắc là sẽ có nhiều người không biết đến Trương Thanh Trúc, bởi vì bây giờ dạo này cũng phải khoảng tầm độ 4-5 năm nay không thấy chị xuất hiện nhiều. Nhưng mà Trương Thanh Trúc cũng là một trong những người mà thuộc dạng là có gu, và cái gu của chị có ảnh hưởng lớn đến người khác nhé. Trong cái giới mộ điệu thì nó sẽ tạm chia nó làm hai phần đi. Một cái phần đó chính là những cái con người, những cái fashionista, những fashionista mà mặc một cái phong cách, người ta có một cái xây dựng cho người ta một cái phong cách mà rõ ràng, riêng biệt, và nhìn phát là biết ngay là họ. Đó chính là những cái người, ví dụ như là những người mà mặc gu avant-garde chẳng hạn. Hay là ở Việt Nam có thể nói là cái bạn Calvin Lee.
Bạn đấy là một bạn mặc đồ một cái mình nhìn xa xa cũng biết ngay là bạn rồi. Một cái nhóm người thứ hai, một cái nhóm fashionista thứ hai đó có thể gọi là những cái người mà có cái sự biến hóa khôn lường, kiểu như là dạng là thạch sùng hoa ấy, tức là biến đổi. Mình cũng là một người như thế, tức là hôm nay mình mặc cái áo đỏ thì trông mình sẽ như thế này, nhưng ngày mai mình mặc một cái bộ khác và một cái phong cách khác vào thì mình sẽ thay đổi rất là nhiều và mình sẽ biến hẳn sang một cái phong cách đấy. Thì có thể nhắc đến tên của Châu Bùi. Châu Bùi là một cô gái mà có thể nói rằng là với mỗi một phong cách thì cô ấy lại thể hiện rất là xuất sắc và trở hẳn là một cái con người của cái phong cách đấy luôn. Thì do cái mặt của cô bé này khá là rạng rỡ, vậy thành ra là cái thần thái của cô bé này rất là tốt. Người thứ hai, Đề Cao. Thực ra là nói Đề Cao là một trong những cái nhân vật mà mình cực kỳ hâm mộ trong giới thời trang và fashionista thì thực sự là Đề Cao cực kỳ xứng đáng, bởi vì em này có một cái gì đấy khá là chất. Thực sự là cái bản chất của một người, cái phong cách thời trang của một người là tự con người ta có được và tự người ta tạo nên được, cho nên là khó là bắt chước lắm. Và mình muốn nói ở đây đấy là cái cụm từ fashionista này nó sẽ dành cho một cái phong cách toàn thể, chứ không phải là chỉ những người mà yêu giày hay là đam mê giày hay là có những cái kiểu chơi giày ấy, thì mình nghĩ rằng nó chưa đủ đến độ để gọi là fashionista hay fashionista. Bởi vì nó tính đến tổng thể nhiều hơn, chứ không phải là chỉ có một cái accessories nào đấy mà nó làm lên phong cách của bạn, không có. Bởi vì gu thời trang và phong cách thời trang nó không phải chỉ đến bởi một cái bộ quần áo, một cái phụ kiện là giày, hay một cái thắt lưng, hay một cái kính, mà nó đến từ tất cả cái outfit của bạn nó diễn lên. Thì không biết là ở Việt Nam còn cái tên nào mà mình chưa nhắc đến không, mà có khi không phải là mình quên không nhắc đâu, mà có khi mình không biết cơ. Nhiều người có thể là mình chưa biết đến chẳng hạn. Còn cô em trendy là cô bé Khánh Linh. Thì Khánh Linh thì chắc chắn là một fashionista rồi, bởi vì bản thân cô ấy là người mẫu thì đương nhiên cô ấy là một người làm việc trong ngành thời trang rồi. Chắc mình cũng không biết nhiều hơn rồi, mình chỉ biết đến như thế là hết rồi. Cho nên nếu như mà các bạn có những cái ý kiến nào khác thì các bạn comment ở với mình bên dưới để mình đi soi vào Facebook của người ta, soi xem như thế nào. Và có một điều mình mở ngoặc ra nữa là trước đây ấy, thì khi mà cái term này nó xuất hiện năm 1993 đấy, những cái đầu năm 90, 2000 đấy ấy, thì đúng là nó chỉ dành cho những người làm việc trong ngành thời trang cao cấp, hàng hiệu này kia ấy. Bởi vì cái thời đó cái sự phát triển của fast fashion nó chưa nhiều và cái ngành thời trang nó còn rất là bé, nó thu hẹp. Nhưng sau này ấy, thì cái cụm từ fashionista nó không phải chỉ để dành cho những người xài đồ hiệu thôi đâu, nó sẽ dành cho những người mặc đồ chất. Thì sau này thì tất cả những người mà làm việc trong ngành thời trang, rồi những cái nhà thiết kế, rồi những cái bạn mà đam mê thời trang dưới một điệu thì họ bắt đầu họ biến thể nó nhiều hơn, và chủ yếu lúc này nó đi nhiều về cái cách phối đồ, cái matching, cái phong cách cá nhân nhiều hơn. Rồi, ok, video kết thúc tại đây rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip đến tận giờ phút này. Còn bây giờ thì mình phải đi ra ngoài tiếp tục công việc của ngày hôm nay. Chương trình nói chuyện cùng Hoa Pony đã hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn trong video clip lần sau. Nhớ đăng ký và like cái video này cho mình nhá. Bizu bizu.